Ok, cuối cùng mình cũng đổi được cái iPhone mới nha. Sau mình vô đó mình nói nó cái nó bị vậy đó, mình giải thích nó là trong vòng khoảng mình đợi khoảng 5 phút 10 phút rồi nó có nhân viên ra, nó sẽ kiểm tra cái điện thoại của mình, nó cắm sạc vô, nó kiểm tra vô, nó ghi máy tính, nó kiểm tra là cái iPhone nó cũng không lên nguồn luôn đó, rồi nó quyết định là nó phải đổi cho mình cái mới. Nó nói cái này là mới nha, mới là mới, không phải là hàng mà republic nha, nó lấy tổng hợp ra đàng hoàng nhau, tại vì mình không có đem cái hộp cho nó, mình chỉ đem cái phone này thôi, điện thoại tới này không biết nó phải tả là đưa làm cái phone này nó mới hoàn toàn nha, không có một quýt trầy hoặc sửa gì hết, là nói mới hoàn toàn đó. Đây còn cái guarantee nè đó. Đó. Đó y chang cái mình luôn, cũng cắt tất cả các dữ liệu rồi ha, dữ liệu mình hình ảnh đồ gì á là nó tự động nó chuyển qua cái phone này hết luôn, tự động nó chuyển qua hết luôn, mình không sợ, không có mất tấm hình nào hết đó. Hình mình chụp cả 1000 tấm nó cũng còn ở đây đúng không đó, hình chụp từ cái iPhone kia nó cả 1000 tấm là nó còn đây hết, nó không có mất, thậm chí cả video luôn, video nó cũng còn luôn nha. Bởi vì mình xài iPhone không sợ mất cái dữ liệu. Tất cả thông tin gì mấy cái app của mình tải về nó đang tải xuống nè. Đó, bây giờ mình phải về mình phải mua cái miếng kiến mình dán bảo vệ lại, tại vì miếng kiến kia mình không có gỡ ra mình dán qua này được. Đó, nó còn cái miếng guarantee nữa nè. Apple á, thì nó bảo hành 1 năm, mình có chuyện gì lại nó đổi cho mình mới hoàn toàn, phải lo. Sau 1 năm á thì tự bỏ tiền túi ra sửa. Thank you Apple nha.